Xin chào mọi người, thì hôm nay mình sẽ giới thiệu bạn một cái thắt lưng đến từ thương hiệu của Hermes mọi người ha. Là cái bóc của nó mọi người ha. Cái bóc bên nó thì nó cũng sẽ có cái thông tin bên đây mọi người nè. Là size 32mm là cái dây mọi người ha, cái chiều rộng của nó là tầm khoảng 32mm. Và đây là cái màu của nó và thông tin thông số của nó mọi người ha. Và đây là cũng là một cái dây kiểu như là băng rôn gì đó của thằng Hermes. Và cũng như thường lệ cũng sẽ có một cái bóc mọi người ha. Ở bên trong thì mình cũng sẽ có một cái thắt lưng dust bag này nọ đó mọi người. Đây là cái mặt của nó mọi người nè. Cái mặt của nó sẽ bỏ riêng nè. Hồi trước các bạn nhớ cái thời mà rất là lâu rồi, nó sẽ là một cái khay, nó có cái mặt và cái dây ở bên trong luôn. Còn cái này là các bạn có thể đổi mặt được luôn mọi người ha. Cái này các bạn có thể mua riêng nè. Đây là cái mặt của nó mọi người ha. Cái mặt của nó các bạn coi nè, không? Nó rất là đẹp mọi người. Kiểu như là nó sẽ có rất là nhiều mặt, cái con ngựa nè, rồi mặt này là kiểu như là full luôn, nhưng mà nó có chấm bi, không chấm bi và sọc, rồi phiên bóng, rồi nhám. Rồi cái phần này là kiểu như là nó sẽ làm một cái bóng và một cái nhám nó ráp lại hai chữ H mọi người ha. Nhìn nó rất là đẹp. Đây là cái siêu của nó mọi người ha, nó có một cái lớp keo trên đây nè. Và ở mặt dưới này mọi người này nó sẽ có cái chữ Made in France mọi người ha. Không biết là các bạn có thấy rõ hay không. Và đây là cái phần để các bạn móc cái dây vào, và cái móc vào đây ha. Ở dưới đây nó cũng có cái logo của Hermes nè. Nói chung mình thấy là nó làm rất là bài bản và rất là đẹp, nhìn nó rất là hay mọi người ha. Và về cái đất bát các bạn thấy không, cái đất bát của cái phụ kiện đó mọi người nè, nó sẽ cái màu nó sẽ khác với lại cái đất bát của cái thằng dây nịch. Cái dây nịch này mọi người nè, cái đất bát này nó giống như là cái đất bát của cái túi vậy mọi người. Thành ra là khi mọi người coi mọi người sẽ thấy là hai cái nó sẽ khác nhau, nhưng thực chất là nó sẽ là một cái mọi người. Kiểu như là cái này là mọi người nè, nếu mà các bạn để ý cái túi của LV á, thì khi mà cái đất bát nó sẽ màu nó sẽ khác, nhưng mà cái túi mà phụ kiện á, thì nó sẽ khác nữa mọi người. Kiểu như là cái này nè, họ sẽ làm mỗi cái nó sẽ mỗi khác, nó chỉ giống như là cái logo thôi mọi người ha. Cho nên mọi người mua thì mọi người phải lưu ý. Giống như cái sợi dây này nè, khi mà các bạn mua hàng Âu á, nó rất là mềm mịn luôn, nó giống như là cái dây này luôn mọi người nè. Đó, cái này là cái bình thường mọi người ha. Cái nhiều khi mình quay như vậy các bạn tưởng là hai cái nó khác nhau, là một cái Âu một cái pha ke, không phải mọi người ha. Các bạn để ý là đó, mình sẽ cho các bạn xem kỹ cái hình con ngựa nè, nó sẽ rất là ok nhất. Đó, cái này cũng vậy luôn mọi người ha. Đó, không khác gì hết, nó chỉ khác là phụ kiện với lại cái túi và hoặc là cái dây da thôi. Có thể là mình nghĩ là cái này nè, thì cái này mọi người nè, cái chất vải này là nó sẽ làm cho cái mặt của cái dây kim loại á, cái phần kim loại á nó sẽ ok hơn. Còn cái này sẽ làm cho cái chất da nó sẽ bảo quản tốt, thì cái này nó sẽ làm cho cái chất da nó bảo quản tốt hơn, thì mình nghĩ như vậy thôi mọi người ha. Tiếp theo thì mình sẽ có một cái sợi dây mọi người ha. Cái này cũng trong một cái dust bag luôn. Và cái này mọi người nè, dây á, các bạn có thể đổi được tất cả các loại dây cũng được mọi người ha. Giống như là cái này là dây da đen nè, ở bên trong là nhám đen nè, nó có nhiều loại lắm mọi người. Kiểu như là da màu nâu, hay là tất cả da màu khác, hoặc là màu đen ở trong là màu nâu, các bạn có thể ăn gian sử dụng được hai mặt cũng được mọi người. Và cái dây này mọi người nè, các bạn có thể mua riêng. Cái này là mình mua trong store của thằng Hermes mọi người ha. Đó, thành ra là mình để nguyên luôn cho khách nè. Cái này là cái dây riêng thôi là 14 triệu mấy trăm, và cái mặt nữa là hình như là cũng mười mấy triệu nữa mọi người. Và cái này mình mua thì mình sẽ off cho khách, hoặc là kiểu như là có những phiên bản của mình có sẵn mình ôm nhiều quá mọi người, thì mình sẽ off nhiều hơn. Còn những phiên bản mà kiểu như là nó sẽ hiếm hơn và khó hơn thì nó sẽ off rất ít mọi người ha. Ở đây cũng sẽ có một cái logo của Hermes nè mọi người nè. Và cái này như là mình thấy là cái mã code riêng của nó, mình sẽ chụp hình cho các bạn và mình sẽ bảo hành cho các bạn chính hãng trọn đời. Size của em này là cái size 100 mọi người ha. Nó sẽ có size 85, 90, 95, 100, cho nên mọi người phải lưu ý. Ở mặt trước thì cái da này là da nó hơi gọi là nó trơn trơn mọi người ha. Còn ở bên trong nó sẽ là một cái da kiểu như là da ép sầm vậy mọi người. Giống như là của cái thằng túi thằng gì đó mọi người ha. Mọi người về cái mặt thì các bạn có thể là gắn vào đây mọi người ha. Các bạn bấm cái lỗ này vào thôi. Đó. Đó, mọi người bấm vào cái lỗ này vào mọi người thấy không? Khi mà các bạn mang á, các bạn lưu ý nha, hồi trước á, thì mình nhớ là nó sẽ có 5 nấc, mà không biết cái đợt này nó sẽ có 3 nấc và cái này là size 100. Thì bình thường á, là cái size 100 là tới ngay cái phần nấc chính giữa mọi người là đúng size 100. Rồi còn có thể là nó cho các bạn thêm vài cent nữa để các bạn có thể là khi mà các bạn ăn no hay là cái bụng của bạn có thể to á, các bạn có thể nới lên lại mọi người ha. Đó, cho nên mọi người mua thì mọi người cứ đo đúng cái size của mọi người cũng được. Thì cái thắt lưng này hiện tại là mình đang có sẵn rất là nhiều mặt luôn mọi người. Các bạn có thể lựa mặt này và một cái dây màu khác cũng được nữa. Giá tầm khoảng 20 mấy triệu mọi người ha. Nếu mà các bạn thích thì các bạn cứ báo cho mình đi, mình sẽ báo chính xác giá cho các bạn. Nếu mà mọi người thích cái video này, mọi người thích cái thắt lưng này, mọi người nhớ cho một like, nhớ subscribe kênh YouTube của mình, bấm chuông thông báo cái bên để nhận những video của mình. Nhớ cho mình một tim bên TikTok. Rồi bao giờ mọi người.